mình giới thiệu về món canh rau sắn cá. Xin chào tất cả các bạn đã trở lại với vlog của mình hôm nay. Thời tiết ở Phú Thọ đang trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm của mùa hạ. Mình đi ngang qua cánh đồng mà cảm giác nắng chiều như thiêu đốt những gốc dạ còn trở lại sau mùa gặt. Nắng và gió thổi những làn hơi nóng hầm hập phả lên mặt đường, phả lên những đám cỏ hoa trải dài theo những nương sắn trên triền đồi. Thế mới biết sức chịu đựng kiên cường của cây sắn trong thời tiết khắc nghiệt. Cây sắn vẫn vươn mình tốt tươi trên những nương đồi khô cằn sỏi đá này. Các bạn ạ, mình sinh ra và lớn lên ở vùng đất Trung Du Phú Thọ, nơi có những rừng cọ đồi chè bạt ngàn xanh mướt. Nhưng có lẽ ấn tượng nhất vẫn là những nương sắn trên sườn đồi khô cằn sỏi đá này. Ngay từ nhỏ, mình đã gắn bó với cây sắn, đặc biệt là những món ăn từ củ sắn. Mình cũng đã có một vài video giới thiệu về món ăn dân dã từ củ sắn và món bánh huyền thoại của người dân Phú Thọ. Hôm nay trong vlog này, mình sẽ giới thiệu thêm một món ăn dân dã từ sắn, nhưng không phải củ sắn mà là từ lá sắn. Các bạn biết không, cây sắn đã cứu đói cho cả gia đình mình trong những năm nghèo khó và thiếu gạo đấy. Bây giờ thì điều kiện kinh tế khá hơn, củ sắn non chỉ sử dụng như một thức quà ăn vặt, tráng miệng và là món quà tặng nhau. Còn củ sắn già là thức ăn dự trữ cho gia súc gia cầm trong những ngày đông buốt giá. Với cây sắn có thể để làm củi, làm nấm và làm giống cho vụ mùa kế tiếp. Còn lá sắn thì chứa nhiều chất dinh dưỡng, có giá trị và đầy đủ các axit amin cần thiết, nên có thể sử dụng làm thức ăn cho người, cho gia súc, nuôi tằm, nuôi cá và làm dưa sắn nữa. Có thể nói, cây sắn là cây lương thực có giá trị cao, được xếp hạng sau lúa và ngô. Các bạn ạ, rau sắn là loại rau quen thuộc của người dân vùng Trung Du Bắc Bộ chúng tôi. Mùa sắn đến thì con gái, là thời kỳ cây dồn hết sức sống của mình vào những chiếc lá non mỡ màng. Đó là lúc người dân đi hái những chiếc lá non, búp lá về để làm dưa rau sắn đấy. Hôm nay đi thăm vườn thì mình cũng đã bẻ được một ít cành sắn ở trên nương. Bây giờ thì mình mang về nhà để nhặt những lá non và lá bánh tẻ để làm dưa sắn. Mời các bạn cùng theo chân mình về nhà làm dưa sắn nha. Các bạn ạ, làm dưa rau sắn quan trọng nhất là khâu vò rau sắn. Phải vò thật kỹ thì khi nấu mới ngon. Thời tiết nắng nóng quá, mình mang rau sắn về đến nhà thì rau héo hết, thành ra dễ vò các bạn ạ. Mình vò như thế này là đạt yêu cầu rồi này. Mình đổ nước xăm xắp như thế này để 1-2 hôm là có thể lấy ra nấu ăn được rồi. Mình nhớ ngày xưa khi còn nhỏ, mỗi khi lên nương sắn hoặc đi hái lá sắn thì mình sẽ lấy những cuống sắn để kết thành một ngôi tháp làm đồ chơi. Ngày đấy làm gì có đồ chơi đâu. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng những cuống sắn này để kết thành một ngôi tháp ôn lại kỷ niệm tuổi thơ của mình nhá. Ui cha, có con bọ ngựa con. Mọi người nhìn nó biểu diễn hay không này? 1, 2, 3, nhảy này.
Giờ thì mình đã kết xong cái tháp rồi này, nhìn cũng thú vị ha. Đây là trò chơi lúc mình ở tuổi trẻ trâu. Bạn nào đã trải qua trò chơi này thì comment chia sẻ cho mình cùng biết với nha. Các bạn ạ, đây là dưa sắn sau khi mình đã muối được 2 ngày. Bây giờ thì dưa sắn của mình đã ngấu, nhìn nó như thế này này. Hôm nay thì mình cũng có một mớ tép tươi, hay quê mình gọi là tép dầu đấy. Mình rất thích cá tép dầu, nó là một loại cá nhỏ sống ở sông, thịt thơm, dai và rất ngon. Mình nhớ trước đây, mỗi khi nhà có khách hoặc mỗi khi muốn cải thiện bữa ăn gia đình, bố mẹ mình thường mua một ít cá hoặc một ít thịt hoặc một vài cái móng giò để nấu cùng với canh dưa sắn. Rau sắn sẽ lấp kín hết cả cá thịt nên người ta gọi là canh rau sắn, vì chỉ có rau sắn là chủ đạo trong nồi canh. Với món canh dưa sắn hôm nay, mình sử dụng 300g cá tép sông và một bát loa rau sắn với một ít dầu ăn cùng mùi tàu và lá hành tươi. Bạn có thể chuẩn bị lượng nguyên liệu phụ thuộc vào khẩu phần ăn của gia đình bạn. Với những nguyên liệu dân dã rẻ tiền, món canh dưa sắn cực kỳ hấp dẫn bởi cái mùi vị không lẫn với bất kỳ món ăn nào. Loại rau sắn làm dưa này có mùi nặng hơn mùi dưa khú, nhưng khi nấu kèm cá hoặc thịt thì ăn lại hợp lý. Hôm nay mình nấu món dưa sắn cá tép nhá. Mình cho rau sắn vào đây để đảo sơ qua và cho vào đây 2 thìa hạt nêm, rồi sau đó đậy vung vào đun khoảng 30 phút thì mình mới cho cá vào sau. Các bạn ạ, món rau sắn cá tép được đun trên bếp củi, rất đượm mùi khói bếp, gợi mùi vị chua, mùi thơm của thịt cá, tất cả quyện với nhau. Món này không cần cho thêm thứ gia vị gì, ăn vẫn rất ngon. Rau sắn nấu cá, không thêm rau gia vị đi kèm, nhìn bát rau sắn nấu cá, ban đầu người sành ăn sẽ phải cau mày cau mặt, vì món ăn này không có gì là hấp dẫn hoa mỹ. Nhưng khi ăn rồi, thực khách sẽ bị chinh phục bởi cái vị ngon và lạ của nó. Đúng là một đặc trưng giản dị của một món ăn lạ, chỉ ở vùng Trung Du Bắc Bộ này mới có. Tôi nhớ một câu nói của một triết gia, đơn giản là đỉnh cao của sự tinh tế, quả đúng như vậy. Sau khi đun được khoảng 45 phút
thì mình cho thêm vào nồi canh một bát nước và đậy vung đun tiếp khoảng 20 phút nữa là ok rồi. Sau khi rau sắn đã chín mềm thì mình thêm một ít ngò gai thái nhỏ. Giờ thì mình đã hoàn thành xong nồi canh dưa rau sắn nấu tép rồi nè. Các bạn thân mến, canh rau sắn là món ăn mộc mạc đơn sơ và tắm được tình người của người dân vùng Trung Du Phú Thọ. Canh rau sắn có mùi vị thơm nồng đặc trưng, vị bùi bùi chua chua của rau sắn, vị ngọt đậm đà của cá tươi, là món ăn rất phù hợp với những ngày thời tiết nóng nực như thế này. Hãy cùng thử nấu món ngon lạ miệng này cho bữa cơm gia đình bạn nhé. Và thời lượng video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Chúc bạn một ngày tốt lành. Nếu thấy video của mình có một chút hữu ích, xin tặng cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé. Nhớ ghé thăm Simple Living VN thường xuyên để có thêm những món ngon bạn nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những